Hôm nay tôi nhận được một công việc khẩn cấp từ cấp trên, tính toán độ võng và độ bền của một thanh dầm, và phải báo cáo ngay cho sếp trong vòng 5 phút. Vậy trong 5 phút, liệu các bạn có làm được không? Kết cấu chịu tải của thanh dầm như sau. Thanh dầm I-beam có kích thước 150 x 125 x 8.5 x 14. Vật liệu của thanh dầm là thép kết cấu SS400. Thanh dầm dài 1000 mm, được đặt lên hai gối đỡ ở hai đầu. Dầm chịu 3 tải trọng khác nhau, tại 3 vị trí khác nhau. Họ muốn tôi tính ứng suất cắt phát sinh lớn nhất trên thanh dầm và độ võng tại vị trí cách u đỡ một khoảng 600 mm. Thông thường, để giải quyết bài toán này, chúng ta phải tìm hiểu các thông số sau đây. 1. Mô đun đàn hồi của thép. 2. Mật độ vật liệu của thép. 3. Tra catalog để tìm hiểu các thông số về hệ số mặt cắt của thanh I-beam. Tiếp theo, chúng ta phải vẽ biểu đồ lực, rồi lập phương trình cân bằng lực. Có rất nhiều thông số cần phải tìm hiểu, rất nhiều công thức phức tạp cần phải nhớ. Nếu làm việc theo cách này, thì ít nhất cả buổi mới xong, mà chắc gì đã đúng. Hôm nay tôi giới thiệu cho bạn một trang web tính tự động chỉ mất có 3 phút, kể cả thời gian nhập dữ liệu đầu vào, mà lại cực kỳ chính xác. Đây là trang web có công cụ giúp bạn tính độ võng, ứng suất, moment, phản lực ở gối đỡ, chỉ bằng vài lựa chọn đơn giản. Giờ tôi demo cho bạn một ví dụ thực tế nhé. Bước 1, chọn kiểu liên kết dầm. Ở đây chúng ta có 4 lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất, một đầu cố định, một đầu tự do. Lựa chọn thứ hai, đặt lên 2 ụ. Lựa chọn thứ ba, một đầu cố định, một đầu đặt lên ụ. Lựa chọn thứ tư, cố định cứng hai đầu. Tôi chọn lựa chọn thứ hai, đặt lên 2 ụ. Bước 2, chọn vật liệu. Trang web có sẵn rất nhiều vật liệu SS400, S45C, SCR440, SCM440, SUS316, SF440 và rất nhiều loại khác nữa. Vật liệu lần này tôi chọn là thép SS400. Ngay lập tức công cụ tự động điền cho chúng ta mật độ vật liệu bằng 7.86 gam trên cm khối. Mô đun đàn hồi E bằng 206.000 Newton trên mm vuông. Giới hạn bền bằng 402 Newton trên mm vuông. Rất là tiện lợi, không phải tra cứu, không phải nhớ những chỉ số phức tạp nữa. Bước 3, chọn loại thép định hình. Ở đây, chúng ta có thể chọn rất nhiều thép định hình khác nhau, nếu có thời gian, các bạn có thể xử sau. Bài tập lần này tôi chọn I-beam. Bước 4, chúng ta chọn kích cỡ phôi thép. Tôi chọn kích thước thanh dầm 150 x 125 x 8.5 x 14, giống như nhiệm vụ cấp trên giao cho. Ngay lập tức trang web cho ra moment quán tính Y, hệ số mặt cắt Z và diện tích mặt cắt. Những thông số này chúng ta phải tìm trong catalog của nhà sản xuất mới có. Bước 5, chọn hướng chịu lực. Nếu là thiết kế mới, thì nên chọn hướng chịu lực theo chiều thẳng đứng, còn trường hợp tính cho thanh dầm đã có sẵn, thì tùy theo tình trạng thực tế mà chọn. Lần này, tôi chọn phương chịu lực theo chiều thẳng đứng. Bước 6, nhập chiều dài thanh dầm. Chiều dài thanh là 1000 mm. Bước 7, đặt tải trọng. Chúng ta sẽ đặt tải trọng giống như nhiệm vụ mà cấp trên giao cho. Tải trọng tập trung 1, 2000 Newton, tại vị trí 300 mm. Tải trọng tập trung 2, 5000 Newton tại vị trí 500 mm. Tải trọng tập trung 3, 5000 Newton tại vị trí 750 mm. Phần mềm tính toán trên trang web này chỉ có thể nhập tối đa 3 tải trọng tập trung và một tải trọng phân bổ đều. Đây là nhược điểm duy nhất của phần mềm này. Trong trường hợp các bạn có nhiều hơn 3 tải trọng tập trung và nhiều tải trọng phân bổ đều, thì chúng ta có thể gộp chúng lại rồi mới sử dụng được phần mềm này. Lần này, chúng ta không có tải phân bổ đều, nên để bằng 0. Bước 8, nhập vị trí cần tính độ võng. Lần này cấp trên muốn xem độ võng tại vị trí cách ụ 600 mm, và chúng ta có thể chọn tính cả trọng lượng bản thân thanh dầm. Cuối cùng, chúng ta chỉ cần bấm vào nút tính toán và nhận kết quả. Xem kết quả chúng ta nhận được bao gồm những gì nào. Thứ nhất là trọng lượng của thanh dầm bằng 36.27 kg. Thứ hai là phản lực tại 2 ụ đỡ, R1 bằng 5327.86 Newton và R2 bằng 7027.86 Newton. Thứ ba là ứng suất phát sinh lớn nhất, 9.4 Newton trên mm vuông. Hệ số an toàn là 42 lần, rất an toàn. Thứ ba là độ võng tại vị trí cách ụ đỡ 600 mm là 0,056524 mm. Ngoài ra chúng ta có thể tham khảo một số kết quả như độ võng lớn nhất bằng 0,058896 mm tại vị trí cách ụ đỡ một khoảng 510,45 mm, hay là lực cắt lớn nhất và moment uốn lớn nhất tại vị trí nào cũng được tính ra. Vậy là, trừ thời gian nhập các thông số đầu vào, thì chỉ cần vài giây là chúng ta có thể có kết quả tính toán để báo cáo cấp trên, nhanh hơn tính tay cả trăm lần. Nếu bạn làm cơ khí, đặc biệt là thiết kế kết cấu hoặc máy móc, thì công cụ này sẽ giúp bạn tiết kiệm hàng giờ tính toán và giảm sai sót. Bạn muốn tôi chia sẻ luôn link trang web thì hãy ấn like và comment phía dưới.
Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.